gần 14.000 ca mắc mới COVID-19 tại 62 tỉnh thành. Trong ngày 30 tháng 11, Việt Nam ghi nhận 13.966 ca COVID-19 tại 62 tỉnh thành, trong đó 7.549 ca cộng đồng. Cả nước tiêm được hơn 2,2 triệu liều vaccine, nâng tổng số vaccine đã tiêm lên 122 triệu liều. Tính từ 16 giờ ngày 29 tháng 11 đến 16 giờ ngày 30 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 13.972 ca nhiễm mới, trong đó 6 ca nhập cảnh và 13.966 ca ghi nhận trong nước, tăng 208 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh, thành phố. Có 7.549 ca cộng đồng, cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 1.497, Cần Thơ, 981, Bà Rịa, Vũng Tàu, 860, Tây Ninh, 727, Sóc Trăng, 714, Bình Dương, 626, Đồng Tháp, 602, Bình Thuận, 592, Vĩnh Long, 571, Bạc Liêu, 537, Đồng Nai, 514, Bình Phước, 459, Bến Tre, 439, Kiên Giang, 426, Cà Mau, 377, Hà Nội, 367, Khánh Hòa, 350, An Giang, 294, Hậu Giang, 286, Lâm Đồng, 219, Tiền Giang, 200, Bình Định, 186, Trà Vinh, 165, Hải Phòng, 154, Đắk Lắk, 140, Đắk Nông, 124, Thừa Thiên Huế, 119, Gia Lai, 101, Nghệ An, 90, Thanh Hóa, 89, Bắc Ninh, 85, Long An, 80, Hà Tĩnh, 78, Đà Nẵng, 75, Quảng Ngãi, 71, Hà Giang, 65, Nam Định, 64, Hải Dương, 62, Ninh Thuận, 61, Thái Nguyên, 57, Quảng Nam, 47, Phú Yên, 44, Phú Thọ, 39, Hòa Bình, 37, Quảng Trị, 36, Vĩnh Phúc, 35, Quảng Ninh, 33, Tuyên Quang, 29, Thái Bình, 27, Yên Bái, 23, Lạng Sơn, 20, Hưng Yên, 18, Cao Bằng, 17, Quảng Bình, 17, Hà Nam, 16, Kon Tum, 8, Bắc Giang, 7, Điện Biên, 3, Lào Cai, 2, Bắc Kạn, 2, Ninh Bình, 1, Sơn La, 1. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 13.002 ca ngày. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 1.238.082 ca nhiễm, đứng thứ 35 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 149 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 12.560 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.232.852 ca, trong đó có 986.531 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 2 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua, Bắc Kạn, Lai Châu, các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này. Thành phố Hồ Chí Minh, 470.458, Bình Dương, 282.231, Đồng Nai, 87.246, Long An, 38.241, Tiền Giang, 28.628. Về tình hình điều trị, trong ngày có 14.624 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 989.348 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 5.788 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ, 3.743 ca, thở oxy dòng cao HFNC, 1.272 ca, thở máy không xâm lấn, 156 ca, thở máy xâm lấn, 602 ca, ECMO, 15 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 29 tháng 11 đến 17 giờ 30 phút ngày 30 tháng 11 ghi nhận 197 ca tử vong trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh, 76, Bình Dương, 22, Cần Thơ, 18, An Giang, 14, Kiên Giang, 13, Đồng Nai, 11, Bình Thuận, 7, Đồng Tháp, 7, Tây Ninh, 6, Tiền Giang, 5, Bạc Liêu, 4, Khánh Hòa, 3, Cà Mau, 3, Sóc Trăng, 2, Bến Tre, 2, Bình Định, 2, Long An, 1, Hậu Giang, 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 162 ca ngày. Đến nay, tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam là 25.252 ca, chiếm tỷ lệ 2% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 33 phần 234 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 9 phần 49, xếp thứ 5 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 27 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 6 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 29 tháng 11 có 2.235.445 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm, như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 122.083.464 liều, trong đó tiêm một mũi là 71.000
143.392 liều, tiêm mũi 2 là 50.940.072 liều.